Chào mừng các bạn đến với kênh Thăng Nam. Hôm nay mình sẽ review chiếc máy bay tự chế của mình. Máy bay dù tự chế của mình sẽ review các sản phẩm mua ở đâu và như thế nào để các bạn, nếu mà có đam mê các bạn làm thì các bạn hãy theo dõi. Đây là bánh trước của chiếc máy bay. Thì mình mua cái bánh này là cái bánh sau của xe đạp điện. Mình mua ở chỗ sửa chữa xe điện ấy, xe đạp điện của trẻ con ấy. Và cái này là phanh nhá. Mua cái bánh sau là có sẵn phanh, và mình sẽ làm chế phanh ở đây luôn. Mình sẽ hàn một cái. Nói chung mình sẽ nói kỹ vì mình khá lâu. Mình sẽ nói sơ qua về cái phanh này. Cái phanh này thì đây, cơ cấu của nó như thế này đây. Nếu ai cùng đam mê thì hãy làm cho mình một cái. Bánh này mình mua với giá là 300.000 nhá, ở Sắt Vụn nhá, ở chỗ sửa xe điện. Còn đây là ga máy. Đây, ga này trước mình làm chế ga ở đây này, nhưng mà nó không tiện nên là mình đã chuyển ga sang đây. Nó sẽ tiện hơn vì nó chân mà, tay phải lái. Đây, nó chỉnh như thế này đây. Mình không làm giảm xóc vì nếu mà thêm giảm xóc thì nó sẽ nặng hơn, nó sẽ không tiện lắm. Còn chiếc ghế này là có một nhà đầu tư nó cho người ta cho mượn, nhưng mà chắc chắn là người ta không lấy nữa. Hai chiếc bánh này đây, mình sang bên kia. Chiếc bánh này, bánh sau nha, hai chiếc bánh sau này. Cái chiếc bánh này mình mua ở Sắt Vụn, chỗ bán đồng nát nhá. Hai chiếc bánh này là cái chiếc bánh, hình nghe người ta nói là chiếc bánh xe máy, cái loại xe mà được một bên đấy. Đây, để mình chế lại, chế thêm cái này. Trong cái này là có hai vòng bi, một vòng bi này, vòng bi đây. Còn đây toàn bộ cái khung này là bằng tip này, tip 32. Đây là, còn cái này là tip 48. Cái này vuông 2. Đấy, quay sơ qua cho các bạn xem tí nữa hình dung nhé. Đây là cánh quạt mình tự chế, tự làm, tự cắt luôn nhé, không máy tiện, mình tự mài luôn bằng gỗ xoan. Nhưng cái này, còn cái máy này rất nhiều người hỏi, mình sẽ đáp án luôn đây. Chỉ số của nó là máy Honda. ...196 mã lực. Đây chiếc máy mà người ta hay dùng để bơm nước ấy. Đây, mình sơ qua cho các bạn xem nhé. Các bạn hay thắc mắc về cái máy. Nếu các bạn có ý kiến đóng góp thì hãy để lại phần bình luận. Đừng quên là đăng ký kênh và bấm chuông để lúc nào mình có video mới thì các bạn sẽ nhận được thông báo. Và hãy ủng hộ kênh Thăng Nam nhé. Xin chào tất cả mọi người.